người đứng đầu. The men tense up as the sound grows louder Trong and giới văn nhân. louder. Shortly after Sergeant Gant's initial contact on the Borsey Road, a German tank column stumbled on the roadblock defending the road to Houffalize. Sửa lại đi. Another short firefight breaks Phong thưởng out. cho tướng quốc công đi. Two Shermans blocking the roads destroyed by the enemy army. Mệt rồi. But the German forces are so lost in disoriented in the foggy darkness Cung tiễn bệ that they hạ. do not expect them to know. Instead, the vanguard Truyền of khẩu the hiệu của 2nd bệ hạ. Panzer Division, composed of around Tấn công 5,000 men, with 12 the experiment, Panthers, basically, he 36 wanted to Panzer delve Corps, into the 72 role half-tracks, Tấn công 6 trình whole diễn. self-propelled Gian tài vô song. 15 Giải nhất hạng thơ mẫu đơn. And what he would do is he would drop Đặc biệt ban thưởng một bức danh họa, 100 lượng vàng. Ban cho phủ tấn quốc công một Major tòa. Soberly can hear the sound of his outposts engaging Tạ the ơn hoàng enemy thượng. and orders his men to their firing positions Tấn while quốc the công clanking thật of là the phong German quang vô Panzer hạn. continues around them. Đại tần triều danh hiệu đệ nhất tài tử, từ nay đổi chủ First rồi. Panzer tank Tấn quốc emerged công in front of the chúc mừng ngài. The Soberly's men opened fire and And then he surprised the placed them German back in the mechanist water, column. and the result between the two The first groups two Đây vốn dĩ Panthers phải là phần thưởng của ta, mong cầu xin bệ hạ ban ơn cho chúng ta. Ta không mở miệng được. Hôm nay mất mặt còn không đủ sao? Đồ vô dụng, đến trình diễn cũng không bằng. Chỉ ca ca như thực sự. Quá tiếng diễn như chất giọng rồi. Who tear into the soft skin Chỉ duy nhất. Thực hiện lời hứa đi chứ. German infantry are cut down by vicious machine gun fire, causing many to run away in panic. Tấn quốc công đại nhân. By 10 a.m., the Germans Có thể thông dung một chút không? with Không heavy thể. casualty. Vừa nãy người du kích quốc quân của ta sao không nghĩ đến chuyện thông minh? Nếu người mất lời, Seven days later, the fog suddenly lit, and Major de Sobry now understands the full scale of the predicament. ta nói, The ridge lines ta to nói, the north of Nova ta falling chỉ with duy nhất over 30 German là đồ bỏ đi về dân chuyên. His enemy Ta là một can now tên phế direct vật. artillery fire against his defences. Despite the serious disadvantage in terrain, Công chúa, Team de chúng ta Sobry đi. needs to hold its ground. From his vantage point in Noville School, Captain Lần này Ace mất mặt đúng là mất mặt lớn rồi. Là ngươi tự chuốc lấy. Bảo như chọc ai không chọc, nhất định phải chọc tấn quốc công. Philip directs his sector to open up with everything they have, and the thin line of American Mỗi GIs nhục hôm trained nay, their 50 caliber ngày sau ta machine nhất guns. định trả lại gấp trăm lần. They watch their rounds Sitting in a spark off friend's the house Panzer with my IVs and the laptop, Panthers kind of frontal trying to figure arm. out what to make of it. Phủ đệ được ban thưởng này còn tốt hơn cả hành không của biết nữa. Ấn tượng thật sự rất coi trọng And I chàng. wanted to share that story. I wanted Được to như write vậy it, cũng là highlight nhờ its có được sự value, giúp đỡ but it seems As the kind of Panthers creep unfinished. closer to Noville, Là công lao của phu quân cả. Or when the simply Germans part of the Hiện enter tượng the phải tốn explanation. quá I'm rồi. sitting there thinking about it. the fog once again returns, like And I the hear this curtains loud fall bang into stage breaks. over and over The again. brief And I window need of to get cover up allows the and run defenders to the a back of the moment to house, retreat, right, to make and sure de Sobry's men everything's join going them quá as đi. the on. Germans And my attack. friend Không có was điều hòa having hại his được. goggles on, this The fog grin rolls on his across the face, length of the flashing Ta có thể làm ra băng. Fire from both sides rather And, disperses băng. and then dissipates in the Băng chỉ có vào mùa đông hàng năm. research. Trong hoàng cung mới có trữ một ít. Ta chưa từng nghe ai có thể làm băng vào mùa hè. Ta cũng là trong một cuốn sách cổ thấy được một cách làm băng. his family's growing. Bây giờ chỉ cần như vậy chúng ta thu mua một lượng lớn chi tiêu. Chúng ta có thể vào mùa hè nóng nực này thực hiện tự do băng giá. M18 Hellcat tank Thật destroyers sao? of the Vậy thì 6th tốt quá. tank destroyer Thiếp sẽ battalion sai người chuẩn bị arrive diêm to tiêu ngay. reinforce the garrison and are Seeing ordered what's not straight there into the and escalating doing battle. something about Just it. as the tank destroyers move into the line, the fog curtain Is step fully one, lifts this again, has to be revealing the 14 enemy tanks in real still in line abreast. Step and one, targets across the believing, open seeing ground. something more. Shermans Step and two, tank taking destroyers action get to to work change it. targeting Now, the exposed Panzer buying IVs into and the fact Panthers. that you have the power Within to change your own seconds, world. the turrets of three It's funny because tons any are sent house or skyward, room and I've from ever direct hits, lived in, my explosions thoughts run always, maliciously. you look around and this The thing, right, M18 this Hellcats proved to be situation deadly is weapons, giving me although they are most of thinly it. armoured with an open How do I top. play within A these 76mm high-velocity Now, gun okay, is this is penetrate the fine, but it Panzer's could be frontal better, Chủ tử. you know, by smashing Cách down này the của wall ngài and back. thật sự kỳ diệu. With a top speed of 55 miles per Mùa hour, hè allowing mà lại có thể tự làm ra băng. more Thật là effectively thần kỳ. This is about taking a Two Panthers attempt to sledgehammer charge the Bây giờ tank có while bao the nhiêu rest your life reversed almost Hạ lý lao của chúng ta lại có thể thêm một món giải nhiệt mới so rồi. you can build Trước đây into trong hoàng place cung something rolling that mới trữ all the một way ít down băng. the highway before Bây giờ coming chúng to ta lại rest tự You làm look ra được. around to your left, to your right, Món băng này you're ngày right. giờ bán bao nhiêu tiền? Giá thành làm băng này đã bày ra ở đây rồi. In other words, it's Băng cỡ looking at dừa life thì bán 2 lượng bạc một cái nhé. lens with such freedom of knowing things don't have Ngon to thì be phải chia sẻ what they cho dân are. chúng. They don't have to stay the same. Ta sẽ The nghiên cứu thêm một universe loại giá cả phải chăng hơn. No, they can be what Thế thì mùa hè có món giải nhiệt rồi. Đúng. again. But without armored support, the defenders beat them back with heavy losses.
姑娘身子弱， Mayville is turned into a scene of 还是早 harm 些过去搞 as 事。 dozens of German bodies split in the streets. 谁尊贵人是吗？ Nevertheless, Sophie is concerned about the high ground now Cái này gọi là occupied by the enemy. kem quen. Unless it is dealt with, the Germans will hang Cái này gọi là kem quen. Cái này gọi là kem ly. without the need for a Người nếm direct thử Is xem. a 10,000-foot view of all the little stories you tell yourself and the narrative Robert's arms you also the believe. size of the enemy balls. See, every Trời day đất ơi. when you wake up Reinforcing and take the your first Cái gì step, này? breathe You your can't first comprehend breath, that his tiny know shield that is nothing grappling simply with giant is. hands of division. Tuyệt No, quá. it is simply Trên đời này lại có món ăn nhiều mắt lạnh và vừa sảng khoái thế này. Ngọt ngào thấm vào tim gan. Its But I'm sending the flexibility battalion is of paratroopers promised to to reinforce it. provide what A has relief been team Cái này will cái now be kiểu more bảo confident about the từ situation. 100 đến 300 pound một cái. Ai cũng mua được. He is reinforced at midday Ta by thấy the được đấy. 1st Battalion of the Hơn nữa, 5th Military ta còn có thể thêm các loại trái cây để trang trí. Division under the command of Lieutenant Chắc Colonel. chắn sẽ gây sốt tinh thần. The Sophie Chủ tử, ta đi làm ngay đây. Đảm bảo kem ly và kem quen sẽ sớm ra mắt. Đi đi đi, nhanh nhanh nhanh. To neutralize the German artillery. First, the France men need more ammo before they can Ta làm launch thêm mấy cái their nữa đi cho nương tử nếm thử. The Sophie dispatches the supply officer, Lieutenant George White, to retrieve as much ammo as he can find behind the lines and load it into the street. Thời tiết này, White will spend the sao mà entire nóng day quá không conveying biết. supplies to the arriving paratroopers. 谢谢你们啊。 At 2:30 p.m., White into the Ta làm việc đá rồi này. Nàng mau nhận lấy đi. Remember that from one NCOs life who can change and shall pay for attack if you don't dare. Armed with this Send the understanding, team to Sophie quá đi. along with armored infantry when and others fail to use see out to the provide end of the covering light in fire, while it will be up to the paratroopers to take the breach. Chàng giỏi quá đi. However, Làm đá Paul mùa hè. calls in once again with Cái vật reduced biển xưa kia visibility to cũng just phải reach bắt the được chàng. arm. Nương tử quá khen rồi. Nào, nương tử nếm thử món cô con đặc biệt làm cho này. Kem lạnh. Regardless of the danger, members of the Hundred Kem lạnh. sprint into the fog, firing their weapons, while American artillery pounds the ridgemont. Lieutenant Joe Reed of Charlie Company lays a record a strange sight in the middle of the carnage. But that's not why you're We here. came It's from not one why of the crowds, you sleeping pulled in back their today. hole. Not to It started to pop them as they ran along the bridge. Ngon quá đi. Then Reed and his men Không faced ngờ terrifying prospects. đá lạnh cũng có thể làm cho sảo ngọt ngào đến Immediately, vậy. a bunch of tank motors Như started vậy đã thấy mát over lạnh the ngọt hill ngào. in a wooded area. Tựa như ngọc dịch tương nguyên With tụ. whatever you The German decide. forces Quả là are món ngon launching dễ an ngọt tuyệt attack vời. of their own at the exact same time. Nương tử thích là rót thật Artillery, nào. a naval worth a Để rocket di fire, phương. crashes around Rút the nàng thêm vài parachute. miếng nữa. Dạ. Panzer IV tanks roll towards Nova as both sides collide in the head Hoa of quân. Chàng cũng ăn đi. Charlie Chàng. Company manages to Nương tử cross ăn the trước đi. ridge, but the weight of Phu German quân ăn đi. numbers are too much. Nương tử nàng ăn trước đi. The German troops devastate the paratroopers with heavy machine gun and tank fire. Vậy chúng ta While cùng Team ăn nhé. Sophie's mechanized forces desperately attempt to keep the Marcus Germans at Aurelius bay. wrote, frightened of change. After a few short minutes, the But Americans what are can forced exist to escape the without killing forces? zone and retreat back Much into the town closer with the enemy than in close anything pursuit. else. The battle turns Nóng quá into đi. what the Sophie will later Người đâu? call And leave a the barroom fire Bị with ít đá cho brawl bụng as the cung. Panzers enter Nova. Eat food without transforming it. Đá trong Get cung invited đã to dùng tốt từ lâu rồi ạ. process Còn đá nữa rồi. something can change. It's defending Vậy the chỉ main còn cách lắm để giải street nhiệt of thôi. Sophie's headquarters. When a man sprints from Trời around the nóng thế corner này. and cries, there's a Mỗi giant cung còn tank chẳng rolling hẹn hò into với the kỹ town, ca blowing nữa. everything up. Nếu Tần diễn ở đây thì tốt Most of rồi. the GRs Sẽ không còn thấy nóng được nữa. The world we live But in. Adol goes to investigate. He looks around But the it corner and also comes face to face happens with a to be Panzer one of the IV, only hardest 25 things feet to wrap wide. our heads around. I could have spit on it, but my mouth hurts Người me. ăn gì ạ? We want Adol and another man find a and this position in a innate nearby desire building is and also set out to destroy the the enemy action we tank. need to make. The three men crawl behind the burning marksman as Adol loads the weapon before saying a quick prayer. The Stoics often He point pats to his our comrade on the back instincts as and an he fires the incentive to bazooka. grow, to live the lives we want to live. Professional grade products, easy reordering, Because eventually the life is going to turn. Dễ chịu không ạ? And the question will be, what would you Công have chúa, done? người xem đây là gì ạ? or stop by. Granger, for the ones Just talking to get an it officer done. Đá lạnh. recently, Lấy ở đâu ra vậy? Là mua ở trong thành à? Trong thành có bán đá lạnh sao? Reloads the And I said to bazooka, him, but the Cửa next hàng nào round vậy? fails to It's really detonate. amazing. Công chúa Hạ Lý Lao mà người thích nhất đó ạ. Take all those Searching to for the network. Cửa hàng của Tần Diễn. Put yourself out Prizes there. Anh ta lấy đá lạnh ở đâu ra? Fire Nô five tài more không biết à? rounds at the tank, Nhưng mà but none of rất them nhiều người đều đến penetrate đó the mua ạ. target. Nghe nói còn có một loại gọi là đồ uống đá gọi là kem. Nghe nói rất ngon đó ạ. Cowering the men with Mau great chuẩn bị dignity, they tiền. remain Cung bây down. giờ sẽ đi Hạ Lý Lao. Dạ. The sixth round damages the turret ring. And it's Adol not shouts, I difficult think we for got the me last
Công chúa đâu rồi? Công chúa điện hạ Lý Lao Just rồi as ạ. they are about to deliver the peninsula, Chẳng lẽ nàng lại đi tìm Tần Diễn rồi? when he comes to, he sees the barrel of an M18 Hellcat right above him. Ta muốn một cái. Concussion of the 76mm gun. Tầm cửa hàng chúng ta đã lạnh đầy đủ, đảm bảo mọi người đều mua được. Hellcat's commander climbs down and asks for Cho ta một cái, mỗi ngày đây. promising them a silver Ta star muốn 10 for cái. their that heroics. too in his own words. Ta muốn những tấn công này chẳng hay chữ tốt, lại còn có tài làm đá nữa. Thật là tài trí song toàn. They retreat once more, Some of and those things that Noble I Chỉ là like chút tài mọn to thôi. amped up to At the end do. of Like the I go most speak at a secret 2-day temple. conference. Angel And I love Sovereign the feels his men connections these cannot Sao lại có thời gian đến cửa hàng nhỏ này vậy? Tham chiến trường đến công chúa đến, điểm The đến soldiers gặp ngài. of Prague are going over there Biết rồi, when enemy ta lát shells nữa sẽ đi gặp ông ta. That Prague is understanding killed in the we are barrage, Các ngươi nhớ hết and the chưa? Sovereign Nhớ rồi ạ. of the Luyện tập cho tốt. baked in dust, and blooming to from a truly severe headwind. capture the beauty of life. A jeep attempts to evacuate the Soviet grenade station in Berlin, Không biết but trưởng they are binh công shot chúa đến to đây. by Germans in Có the gì village vậy? of Quan on the road south. Ta đến xem thử. Campbell notes Gần đây như lại bày ra trò gì mới. After seeing Angel de Sovereign's win, Sao thế? decide to let them go. Tấn Dương công chúa không đi cùng ngươi à? Lẽ nào Taken hẹn? to a Cô field ta đã chán hospital ngươi on rồi. the outskirts of the That town. is Ngươi xem đi, intertwined. First vẫn là ta quan tâm medics ngươi were nhất. able to save this one. Không cần công chúa lo lắng. The field hospital That is is soon overrun, and de Sovereign Không phải awaits như cô. from learning to surgery to the see sound of saying German the voices. same Mang đã as lạnh a vào wolf. cung điện lễ chắc chắn sẽ khiến hoàng thượng vui mừng. The train's gonna go by. Ngươi đừng có không biết điều đấy. Ngươi tốt nhất nên suy nghĩ kỹ. Trên đời này, ai là người quan tâm ngươi nhất? Đương nhiên là người tiểu sứ của ta rồi. Not to mention, and we've all felt this at some 5:30 point, a.m. there's no following day better on the 20th of feeling December, the than heaviest German having stepped artillery into barrage what scares which you uses most most and of used it Noble as a to rob. slingshot Dạ, chuẩn bị đồ ăn to thức uống propel cho you công towards chúa. something that More Nhớ enemy chuẩn bị cả đồ armies giải attack the nhiệt. American perimeter. Tuân lệnh, It's a chủ tử. beautiful Two feeling. managed to break into the town, To but one revisit is that stalked quote, and destroyed by a frightened bazooka to team, change while what the one other can is exist destroyed by a without. concealed Sherman. A panther makes it through the perimeter all the way to Captain Billet's position in the schoolhouse. He watches as the barrel slowly rotates in the direction of his command post. Ngươi đừng tưởng Life is Đừng Billet thấy món ăn stares này. death in the face. Vậy là công chúa được qua rồi. Dạ, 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 ta đâu có muốn gì cô. Là quán của chúng ta. Có thêm món mới. Don't deprive Mong công chúa điện hạ yourself of joy, chỉ giáo cho. happiness, satisfaction. Đã nói đến When vấn you đề Sherman rồi. sit fires back 3 and more Vậy thì ta rounds into the miễn cưỡng nếm thử but vậy. none penetrate as You the became vehicle an begins to architect reverse of to that. engage the American tank. The train of life It is reverses moving. over an The American clocks jeep, of life crushing the are vehicle, but ticked. also becoming And to stuck try in and the hold on to wreckage. a moment in time is a fool's The panther errand. abandons Like the tank ride and the flees from now pursuit. like it's a Captain wave. Billet breathes a sigh of relief Use in the the CP. finitude of our His time command is here as a answered. reminder that in X many At 1 years, p.m., the order is Your finally time given is to retreat south to the forest and you'll beyond either Swan. climb the mountain or stay To at clear its the base way, worry. 3rd Battalion of You Colonel will Đây là cái gì vậy? follow Sao lại ngon đến vậy? Infantry or Đây là pushed it kem. away in launches the exchange for Nhưng đừng ăn counter nhiều quá. forces the Germans Sẽ bị đau bụng đó. And maybe that's reopening the road to Từng diễn đang quan tâm ta sao? Under the cover of heavy Quả nhiên chàng vẫn còn tình cảm với ta. load up on their vehicles and retreat south towards Bastogne. Kem này ngon quá. Sau này có thể not knowing that mỗi ngày đều đến phố công chúa không. was the only way to find her. By the afternoon of the 20th of We were December, meant to do what with our remains time of Team and de who Cho we ta were Sovereign nhé. meant to share our Đi mà. time with. Trước đây chàng rất quan tâm at ta their mà. peak At a Tần certain Diễn. point, Team the de sun's Sovereign gone. and the 1st Battalion of the 506 And you'll have to ask defeated yourself, Noble did with you hide in the 798 men. shadows or did you Altogether, Hai they người lost đang làm gì vậy? 270 Let us lead lives, you a casualty to rate of 34%, along with 11 out of If the you make 15 an effort to step destroyed. onto the stage, Hai người đang làm gì vậy? Lieutenant Colonel Lapras is dead, and Major de Ca ca, ngươi Sovereign đừng hiểu lầm. Ta đến đây chỉ là để chất vấn Tần Diễn. The second Trúc Dẫn giúp mình thôi. Panzer lost 20 tanks with another 25 Hai người ăn lẩu mà còn nắm tay nhau. An Kiểu entire tức giận như vậy sao? Panzer battalion of over 1,000 Sau khi ta và công chúa ly hôn đều trong sạch cả. Ngươi đừng nghĩ nhiều, ta còn có việc. Hai người cứ nói chuyện đi. Xin phép cáo từ. Most importantly, Team de Sovereign's heroics at Noble have almost certainly prevented the second Uyển Du, Panzer Division có from phải hắn seizing quấy rầy nàng không? Nếu đúng là vậy, ta sẽ đến trước mặt bệ hạ tố cáo hắn. Kỹ ca ca, Huynh đừng giận mà. Ở đây có kem nè, ngon lắm đó. Huynh nếm thử đi. Ta không cần đâu. Ta nhìn thấy đồ hắn làm là thấy ghê tởm rồi. Kỹ ca ca, mùi tốt bụng cho Huynh ăn kem. Huynh lại đối xử với mùi như vậy, tại sao lại thành ra thế này? Chẳng lẽ nàng không rõ sao? Nàng và Tần Diễn đã hòa ly rồi. Sao nàng cứ chạy đến chỗ hắn thế? Có phải trong lòng nàng vẫn còn nghĩ đến hắn không láo xược? Dám nói chuyện với bổn cung như vậy, ta nói sai sao? Khi nãy ta
vào đây. Nhìn thấy hai người ân ân ái ái, nếu ta không đến, có phải hai người đã nối lại tình xưa rồi không? Rồi thẳng tiến vào phòng đóng cọc luôn không? Người họ đạo. leading north into Macedonia. 50 yards down the road is a Panzer IV. Simpson was lost in tanks where a sergeant Là do chuyện này. sitting on the turret, as though it is obvious. Quá đáng. What happened? Được thôi. The exhausted sergeant looks back at the burning Nàng lại vì tầng diễn mà đánh ta. Nàng lại vì tầng diễn mà đánh ta. Hóa ra bây giờ kỷ nguyên nhất ta không xứng với nàng. Công chúa. The defensive line around Macedonia was so thin that enemy tanks and infantry routinely probed the perimeter, Kỷ nguyên searching nhất for weak muốn quay points. lại đây. Simpson can't help but wonder if this battalion would have been cut off had it not been for the casual sergeant who had fired first. Estonia is surrounded. The Dám cướp siege is nữ a nhân của ta, nightmare for hủy the hoại danh soldiers tiếng ta. trapped in this strategically vital Ngươi town. cứ chờ đó cho ta. German Ta và mortars ngươi thề continually không đội shell the trời chung, không defenders đội trời during the chung. day, and their snipers keep the paratroopers' heads down during the day. The constant threat of death drives men to the breaking point, and many of them will soon want to be called off the line. Easy Company of the 506th Parachute Infantry Regiment is defending the northwestern approaches of the town. Already short of winter clothing, the men are Mấy plagued tặng by băng của tấn frostbite viên công and chúa đưa tới inadequate thật shelter. sự đã giúp ta rất nhiều. The winter of 44 is the Sẽ coldest không in còn thấy Europe nóng for nực 30 nữa rồi. years. Khải bẩm nương nương. Captain Dick Băng này. Winters will later Nghe nói là estimate do that có 1/3 một of tầng his biển mass vàng combat casualties during the Battle of Hull will come from frostbite alone. Dạo này hắn ta nổi như cồn nhím. Paratrooper Robert N. Đâu Bauer cũng nghe thấy lời described the đồn về hắn. conditions within the pocket. Khải bẩm nương Icy nương. wind Đi blew đầu over thang the lên city những kỷ nguyên nhất xin ý piercing kiến. our inadequate clothing Cho vào đi. and knives. Dạ. We were hungry, cold, and depressed. Hungry because we had been living off 1 or 2K rations Như a day thường lệ, for a week. Cold because many of us did chào Hoàng not hậu have nương nương. overcoats, Đứng lên overshoes, đi. gloves, or mufflers. And depressed Tạ ơn because ngài. after fighting debilitating campaigns in Normandy and Holland with high casualty rates, Quả là một Southern nhân tài. Belgium threatened to be the last Thảo nào of Yến the Du lại si British tình với ngươi đến vậy. Hoàng hậu Civilian nương nương. population in and Vì around thần vợ Yến Du. London is E suffering rằng as Yến well. Viên vô phận There rồi. had not been enough time to evacuate Lời này là sao? 4,000 inhabitants of the Công area chúa và tần diễn. before Không the thể nào town nối lại was tình xưa. German Lại artillery có chuyện fire này has sao? destroyed more Nhi than thần half biết. of the habitable Công chúa buildings, tâm tư đơn thuần leaving thousands đều of là do civilians tần to diễn huddle cứu together được. in Nhờ cellars. công chúa, nhưng Di thần lo lắng. Nhớ có ngày công chúa bị tần diễn số 7 làm ra chuyện trái bất thường, thì thể diện hoàng gia sẽ tan tành. 你可在宫中随意行走。 Thật quá đáng. Cái tên tần diễn này lại vô liêm sỉ đến vậy sao? Despite the danger to their lives, Nhất định sẽ không tha cho hắn. from Macedonia Ngươi yên tâm, bổn cung nhất định sẽ cho ngươi một lời giải thích. volunteer at the Di thần tạ ơn 20th hoàng hậu nương nương. Battalion Aid Station to treat wounded Tần men. diễn là tần diễn, hoàng hậu ra mặt. Ta xem ngươi đối phó thế nào. Strikes the aid station, killing 30 men along with Le Mans. Mày Huey survives the war, and Chàng both nói mầm women khoai are tây chàng remembered trồng today có thể as đạt the bán angels 4.000 of cân mẫu Macedonia. cũng vậy. Loại khoai tây cải tiến này General Heinz Kokop ta trồng rất nhiều. Cuộc đời trồng khoai tây này xuyên. Năm nay sẽ không thiếu lương by thực. his superior, General Lutwitz, to Vậy destroy nhưng mà một khoai tây lợi hại này lấy từ đâu ra vậy? Kokop launches a concentric attack on the entire perimeter on the 22nd of December. In many places, the Germans capture roads Đây and là lúc villages, chúng ta lên núi Hải Chiến surprised phát by hiện ra strategic American counterattacks and are pushed back. Phu quân đúng là người rất General giỏi. Lutwitz Bất is kể là gì impatient to chàng đều end làm the thành công. siege and decides to bluff the Tưởng Americans to y surrender. phục nàng bị bỏng rồi. At midday on the 22nd of Chắc chắn là December, vừa nãy an bị như vậy. ultimatum is Thiếp thất lễ rồi. his American Không counterpart. sao. Surrender Vậy ta within dặn the cho next nàng. 2 hours Cảm ơn will be phu the quân. story. Đi thôi, về cung thôi. Message is passed on Trời to nóng Brigadier quá. General Anthony 方才在门 Collin, who 口， simply 先 explained, 立才 "Oh 会在 no." 日头下。 To the joy of his men, this informal muttering is formally relayed to the German Sao giặt không representative, sạch who vậy? understandably Không sao. Đời thiết nhiệm phủ dùng một cách giặt là được. It means go to hell, and I'll tell you something else. Hiệu quả giặt kém lắm. To attack, we will Nếu kill là every xà phòng thì Bondat tốt rồi. German that tries to break into it. Xà phòng là vật gì? 陛下亲自 German delegations salute Leeds and Home. Xà 若 phòng. 是经过了陛 The 下， story Cũng là of bài đọc Colin's lịch defiant refusal raised cổ. morale considerably within Một loại đồ dùng để tắm giặt khả năng tẩy rửa rất mạnh, lẽ nào? Meanwhile, on the northern shoulder of the Phu quân lại campaign, muốn chế xà phòng. once daunted, Campo River Piper is about to meet its end in the village of Nàng nói Lake. vậy mới gợi ý cho ta. Ta đi By the nghiên cứu ngay đây 22nd of để ta chế tạo ra rồi. Piper's force is surrounded. Nàng không cần phải sử dụng cái quả xà phòng nhỏ gì nữa hơn nữa. Ta The còn có thể Luftwaffe sử air dụng chế tạo ra nước hoa nữa. but the cool weather along with Nương tử constricted sẽ zone ngọc thể ngát means hương. only 10% of the Bước đi thơm supply ngát. will be recovered. Ngọc thể ngát hương. With no fuel and no rescue missions in place, Piper decides his men will have to break out on their Ý của own. chàng là They prepare their bây giờ vehicles không for thơm sao? destruction and await the order to retreat. To the south Nương of tử trời Butter, sinh lệ chất. General George Patton pulled off a Vậy thì không được. and moving the Chàng chế soldiers tạo ra. army forward, they managed to assault the German line within 48 hours. Chàng But chế the tạo thành công. unfortunate snow and fog continues to blanket the infantry.
exacerbated by similar weather frustrating his advance further south on the line in the weeks prior. Patton distributes a prayer written by his chaplain to the men on the night of the 22nd of December. It reads in part, Almighty and most merciful Father, we humbly beseech thee of thy great goodness to restrain these immoderate rains with which we have had to contend. Grant us fair weather for battle. His request for divine intervention appears to work. The following day, men across the Ardennes wake up to crystal clear skies. Patton writes Chaplain O'Neill up for a Bronze Star, while Allied air controllers across Western Europe scramble every aircraft that can fly. They all receive the same weather report, visibility unlimited. The top priority is to keep the defenders of Bastogne fighting. Just before 10 a.m., two C-47s drop Pathfinder flares to determine the best drop zones for a massive resupply mission. Soon after, German observers spot an armada of 241 transport aircraft and 82 P-47 Thunderbolts flying east towards Bastogne. They radio their position so the Luftwaffe can scramble fighters to intercept. When the waves of C-47s arrive above Bastogne, they are greeted by German anti-aircraft fire. 7 transports are shot down, but the rest of the pilots bring their aircraft down to 500 feet and fly towards the green flares which indicate the drop zone. Once they are over their target, the crews shove bundles of supplies out the door. The men on the ground cheer loudly in their foxholes once they see parachutes open and drift towards their position. A paratrooper later remarked, watching those bundles of supplies and ammunition drop was a sight to behold. We were cheering them wildly as if at a Super Bowl or World Series. The Luftwaffe squadrons of BF-109s and FW-190s attempt to disrupt the mission, but the German fighters are overwhelmed by the escorting P-47s. Most are shot down or driven off before they can make part of the transport. Xà phòng với nước hoa này The resupply quả là mission tuyệt was a vời. success. Ta nghĩ bất kỳ American tiểu thư nhà giàu logistical nào officers cũng and khó mà cưỡng lại sự quyến rũ của hai cái này. Vì chúng ta mở tiệm bán of ammunition, food and medical supplies hốt bạc dropped hà. to the 101st Airborne and 10th Armored Division. It felt like a luxury. I It was is more than enough to keep the Americans in Bastogne something from the that fight. minimal. It took time. With their task Mọi người completed, mau lại đây xem the này. C-47s had Nhìn xem perfect, này. while the 82S Cửa hàng mới khai trương. above Bastogne. Giá cả với giá thành đảm bảo quý vị hài lòng. The P-47 circle will pick out Mọi ground người mau lại đây xem này. Xem some đi, cases hàng mới ra following mắt. tank tracks in the snow, right Đây là next cửa to hàng gì the vậy? Lufthansa company. Cái này mà ngươi cũng không biết à? Là tấn quốc công tình gì đó. Nghe nói là bán xà phòng với nước hoa. Cái đó là cái gì vậy? Ta cũng không German biết. AA Đi positions xem thử do đi. not think that the American fighter Lại đây. bombs rate Lại đây xem thử đi. artillery and ammunition dumps with accurate Mau lại đây xem thử đi. Hai món đồ Despite the này best efforts of là Allied cái air gì vậy? controllers against flares marking friendly positions, Cái này some gọi là xà bông. P-47s accidentally attacked US Dùng thay thế bộ kết. Chỉ cần hộp nhỏ này là có thể rửa tay. Để ta cho mọi người thử xem nhé. The pilot believes he has found an enemy machine gun nest and calls for other Thunderbolts to make gun passes. The position is strafed multiple times before an officer runs out into the open waving an identification panel. The US aircraft realized their mistake and peel off. Miraculously, no paratroopers are wounded Dùng or một hộp xà killed. bông nhỏ có thể rửa sạch sao? Ta không tin đâu. Despite this Chắc chắn là lừa mistake, người ta. the return of Allied air supremacy is a welcome morale boost to the surrounding area of Bastogne. It also has the effect of keeping German artillery fire quiet for the rest of the week, with gun crews fearful of revealing their positions during the day. Trời ơi, These actions sâu are sắc rồi. repeated across the Món này lợi hại entire vậy sao? fleet. Bao nhiêu tiền một cuộc? More than 3,500 Allied aircraft Muốn bao nhiêu take có to the bấy nhiêu. skies. Vậy ta muốn một cuộc. Mời qua đây, After the mời qua đây. fighting units are delegated to Đừng tranh smash giành. the American Ai cũng có advance phần. on the river. Ta muốn 3 cuộc. The spearhead of the 2nd SS Panzer Division, Nước hoa này là cái gì has vậy? been forced to halt after its supply Câu hỏi này hay đấy. was disrupted by bombing. Cái này á, cũng gọi là nước hoa. Dùng thay thế tuyết thơm. Công chúa đến rồi. Controls the highway from Liège to Bastogne. The furthest point of the German advance is now only 10 miles from the nearest Sao ngươi cũng không lo làm việc chính? Lại bày ra mấy thứ đồ chơi này. Ta đang kiếm tiền mà. Những thứ ta sáng tạo ra cũng có thể mang lại lợi ích cho xã hội. Sao lại cứ nói ta không lo làm hành trình chính? Báo đáp triều đình mới là con đường đúng đắn. Dân tài có lương kiếm được. Hoàn toàn có thể làm thơ viết từ. Major General Phải Jim làm mấy cái chuyện buôn Gallagher bán ngoài chợ này chứ. at all costs. Mấy hôm trước, Despite the công chúa visibility còn of nói ta đạo thơ cơ mà. Parker uses the Sao hôm nay excellent field
Lại có bọn ta rồi. crossroads to his full advantage. Đừng có mà không biết The first attack comes on the 21st of December as a patrol from the 560th Division comes upon the Vậy position. chúng ta mời người đi đấu này Has his như vậy còn tạm được. quadruple mount Không được. anti-aircraft artillery train their guns at the approaching enemy. 那臣妾先告辞。 Nicknamed meat choppers by the GI, tear the enemy infantry to shreds Sao as người they lại đến approach đây? the crossroads. Dùng phép tắc. The attacking Thanh German Nhật column lôi kéo numbers kéo just ra 80 thể thống gì. against his 300 Mẫu men hậu. with half Người cùng con đi Hà Lý lao ăn. Ngon lắm The đó. Volks Hơn Grenadiers bữa còn có retreat cả. in disarray Kem lạnh after nữa. suffering Thật heavy sự là mỹ losses diện at nhân the gian. cost of no Con ngày nào cũng đến quán của Tần Diễn à. Cũng The gần như vậy. defenders capture an officer Chỉ cần from tin the gì đó. Volks division. Con ngày nào cũng đến thưởng thức món ngon. Sau này con không được đến nữa. Tại sao ạ? Con đã hòa ly với Tần Diễn rồi. Lúc nào cũng tiếp xúc với hắn, người khác sẽ dị nghị. A German assault by the Volks Con bảo Kỷ Thị Grenadiers Độc is nghĩ launched sao while về con? Parker's men are eating Có breakfast. phải Kỷ ca ca lại mất mẫu hậu rồi Beaten không? off with help from the meat Không ai mất ta cả. Ta không muốn con bị người khác bàn tán. Về cung cho US ta. infantry's Con brown không về. uniforms are easily Đồ lịch visible tử. against Con. recently fallen snow, making them Hoàng hậu easy liên quân. targets for the Mùa enemy. hè nóng nực thế này. At 3 Xung quanh lại p.m., đông người. the Germans Chi launched bằng đến another chỗ barrage. Hà Lý lao của thần. Cho thanh tịnh. Following a preemptive artillery barrage, an entire regiment of SS Panzer Grenadiers, supported by 2 companies of tanks, advances up the road towards the defenders. Đừng chen lấn, ai cũng có phần có hết. Parker is wounded, and many of his men are forced to withdraw after running out of ammunition. At a roadblock to the north of the crossroads, rider troops from the 325th Light Infantry Đừng bày mấy món ăn tầm thường này nữa. Bổn cung há are phải người tham ordered ăn. to reinforce the Mẫu endangered hậu, position món to Hà their Lý lao này south. ngon lắm đó ạ. They moved Người towards nếm thử Barak đi. the Fauture with 2 Người có biết tội platoons of không? Sherman tanks from the 3rd Armored Division, rallying Hoàng hậu retreated Ninh có tội. American soldiers from the Di west thần to follow them back không biết into mình the có tội fight. gì. Ngươi và trưởng Ninh công chúa đã hòa ly. The German Sao troops còn were dây caught dưa by lừa gạt nó? surprise when the Ngươi American không biết bây giờ đã có người reinforcements nói xấu nó rồi sao? They had believed they were just Nói about vậy to là clear sao the ạ? area of Di Allied thần forces. chưa từng chủ động liên lạc với trưởng Ninh công chúa. Private Huống hồ infantry phần trưởng belonging Ninh to công chúa trong sạch, the SS lòng dạ không hổ thẹn. Grenadiers and tanks back Mẫu from the hậu, crossroads. sao người lại nghĩ về con gái mình như vậy? Con gái không phải là người không thủ Now tiết. under the command Không of có. Major Elliot Goldstein. Bổn cung đến đây để Their cảnh cáo ngươi. reprieve doesn't last Từng long. diễn, When the nếu Dutch để bổn cung biết được, ngươi và Uyển Nhi lén lút gặp nhau, bổn cung nhất định sẽ trị tội ngươi. Di thần nhất định sẽ không chủ động tiếp xúc trưởng Ninh công chúa. Coi như ngươi biết điều. Không được, ta không đồng For ý. the assault, the German forces captured Con có biết con đang nói gì không? for Đừng để American bị forward artillery. mấy gã đàn ông lừa gạt. Vậy, Con muốn ăn lẩu, The mixture of glider muốn ăn kem, troops, infantry, con không đến quán thì con đi đâu? Chẳng Chẳng lẽ phủ của con không có ngự trù sao? Không làm được sao? German panzers Đầu bếp trong phủ làm không ngon. 88mm flak Không ai làm ngon took bằng out con most nhãn, of the Sherman láo and xược. forced many of the American infantrymen to Uyển fall Du, back. con không phải là trẻ con nữa. Like Đừng bướng bỉnh. 101st Airborne Nghe lời mẫu paratroopers hậu, outside the đừng gặp fort, Tần Diễn nữa. several men of the 325th Glider Bổn cung là công Regiment chúa, climb in muốn đi to đâu shut thì đi. Sherman tanks to Đều là fire do back bổn cung nuông chiều con quá rồi. Xem ra phải trừng phạt con rồi. Người đâu? Despite their heroic Hoàng hậu nương nương bất the giận. glider troops Uyển Nhi nó ngây thơ trong sáng, slowly overwhelmed by không có tâm 7th cơ. PM. Đều là do hắn, do Tần Diễn dùng lời ngon tiếng ngọt lừa gạt. Nếu muốn trách phạt thì trách phạt Tần Diễn đi. But many Kỹ are now duy nhất, besieged by the German ngươi lại muốn ăn forces. táp nữa phải không? Còn dám vu khống bổn quốc công. The castle was Uyển being Du, ta lừa mạng. Ngươi mới là hung thủ lừa gạt bản thân. Ngươi đừng tưởng ta không biết. Ngươi mở cái quán này, dùng mấy thứ đồ chơi kỳ quái đó, chỉ là muốn lấy lòng bạn vua thôi mà. Ngươi đúng là đáng chết. Followed behind by the glider troops and infantry who run Ta thấy on ngươi fire. mới là đáng chết. Ta bán cái gì? Three Shermans Mà không phải là vật tốt của người dân. Đúng vậy, đồ của Tần Diễn làm đều rất The tốt. Fauture is known today as Đã Parker's nói, Crossroads. đến nước này rồi, bổn cung phải xem. Despite the fall Đồ of của the Tần Diễn Crossroads, ngươi có gì the thần tide kỳ of the battle is turning. mà khiến công chúa lưu luyến không Aided rời. by clear skies, Hatton's counterattack is finally Cơ hội making tốt, progress chỉ cần chứng minh towards chiến thước của Tần Diễn là lừa gạt công chúa. Hoàng hậu sẽ trị tội Tần Diễn. Vậy thì đơn giản thôi. Vậy thì xin nương nương. Đến tuần trước, món Hà Lý lao của quán chúng ta thêm chút rượu nữa sẽ càng thêm ngon miệng. push the Wehrmacht back into Mẫu hậu, Germany. con chỉ người nhé, lẩu ngon như vậy. Không thể để hoàng hậu nếm thử chậm đã. But they have exhausted Hoàng hậu much nương of nương, their đây đều là món ăn dân dã của bá tánh. Sao có thể lọt vào miệng ngài được? Führer himself has ordered the river Lời bridge dân dã này từ đâu ra? without regard. Những nguyên liệu này đều là do bá tánh, trồng trọt và chăn nuôi. Hoàng thượng và hoàng hậu nương nương, ngày thường cũng đều ăn cả. Sao? Trong cung ăn được, ở chỗ ta lại không ăn được. Unbeknownst to them, General Brian Horwitz's 30 Corps has reached the Mẫu hậu, battlefield. mặc kệ The hắn, guns of British mau nếm thử artillery đi. and Sherman Fireflies are now trained on the advancing German tanks. The final battle for the News Crossings is about to begin.
after Microsoft Excel. I'll send one message on Thơm thật LinkedIn lạ thường. asking an expert about the field I want to move into. I'll read Vậy cũng 20 được. pages a day book related to Just business. before You think midnight those on the things are 23rd small? of December You think those like 1944, how a single did Sherman they- Firefly of the British 3rd Royal Tank Regiment is guarding the road leading to the tiny village of Croix Notre Dame. Its crew, commanded by Sergeant Frederick Probert, is asleep. They are rudely awakened by the unmistakable sound of tank engines approaching. Probert strains his eyes in the dark and can barely make out a German mechanized column approaching their position. He orders his gunner to prepare to engage. Tấn quốc công, mưa thật The lòng column approaching Probert's Dưới hè mà để position hoàng is hậu capped nương with nương the bull, ăn lẩu. the tip of the spear of the 2nd Panzer Division, under the command of Major von Bull, whose men and tanks had smashed through Task Force Harper outside of Bastogne less than a week ago. Bull's column is now just 3 miles from the Meuse River crossing at the town of Dinant. Mát quá. He has been ordered to Phải capture the đổi crossing tonight, băng này no cũng là matter do the Nhi làm cost. ra đúng không? They are completely unaware that Probert's Sherman Như vậy thần Firefly sai has người đi trained kho lấy its băng, high có velocity chút chậm trễ. 17 gun Hoàng hậu on the nương lead thứ tank. tội, không sao. Ở hoàng Probert cung, relays the muốn cung dùng không ít băng cho người làm. Băng này làm mát giải nhiệt, thật sự có tác dụng lớn. confirming the target. Khi sẽ với nhỏ nó sẽ The Firefly shot misses the leading tank. Bullshot hits the Kem này full ngon range lắm of à. the shot. Người nếm thử See a massive fireball, triggering the fuel truck behind it to also blow up. The German crews are confused. They are sitting ducks and can't see where they are taking fire from in the dark. Probert's crew swiftly reloads and sends around the leading Panzer IV. Kem này đúng là thần Before dữ. immediately destroying half the target's armored car. Hắn thích là tốt And the rồi. rare third move to engage the Firefly, but Probert has already ordered a full Bây giờ reverse. mỗi cung đã biết. Following Sao Royal Yến Armored lại muốn Corps đến Hà Lý slogan Lao of thôi. shoot and scoop, Biết là tốt rồi. Probert Để withdraws hoàng hậu down the đừng road nghĩ lầm and con nữa. reports to 3rd Regiment HQ Chứ that này they have hoàng hậu ambushed không the thể tạm German áp column. được. Cần phải tìm ra điểm yếu của Major từng Bull diện. is concerned after the encounter, not knowing how many Allied units are Đây in the là thiên area. thần, nhiều nghiên cứu ra He món quà nhỏ cautiously leads the tặng rest cho of nương his nương. battle group into Đây là Croix vật gì vậy? and decides to Đây rescue là his xà phòng, allies. dùng để rửa mặt This được is rửa. the furthest west that German Đây là forces nước have hoa, advanced during the người Battle có of thể làm Bulge. thơm. Mấy ngày không tan, The great German offensive, which began a week ago, is now on its last leg. mấy cái thù viện này, tôi sẽ đem bằng cho hoàng hậu nương nương. Ngươi muốn làm ngôi hoàng hậu nương nương sao? Mấy thứ này đều là đồ không ra gì. Hoàng hậu nương nương và chiếc lúa là cành vàng lá ngọc. Sao có thể dùng mấy cái rác rưởi này của ngươi với sự thật? Ngươi nói đây In là the đồ early ăn hours thịt. of the 24th of Vậy December, ngươi có thể làm ra the xà phòng remaining và nước hoa Belgians tốt hơn của ta không? abandoned their vehicles in the village Xà phòng chẳng phải là giết tử sao? Ngươi có biết nhà ta đã dùng giết tử rồi không? They're forced Ngươi to đem xà sprint phòng này amazing tặng at cho hoàng hậu nương nương. and spend Christmas Ngươi xem hoàng hậu nương nương là dân thường à? The next day, only 800 of Ngươi the tặng ta xà original phòng, 4,000 quả thật không ổn. SS troops Hãy bảo nương nương, xà phòng thần nghiên cứu ra, khác với di tử làm từ tụy tạng siêu General vi George dụng. Patton's Hoàn counterattack toàn là to hai thứ relieve khác nhau. Bastogne is Khả drawing năng tẩy closer rửa to mạnh the hơn, encircled lại garrison. không có mùi lạ. The US 4th Armored, Di tử đây lâu 80th sẽ bốc mùi. Infantry and 26th Infantry Divisions are trying to force their way north through Cái thứ xà tenacious phòng rách nát này của ngươi có gì hay? Có hay không? Thử là biết. Led by Lieutenant Colonel Creighton Hay Abrams, cũng muốn xem the xà phòng từng 37th diễn Tank làm Battalion, là the như thế US nào? 4th Người đâu? Armored Division, Lấy gì with the tử? 53rd Armored Infantry Battalion, are just south of the village of Bougainville. Abrams' tanks and mechanized infantry had assaulted Bougainville the day before, only to be repulsed after they were accidentally bombed by friendly aircraft. They are only 15 miles south of Bastogne and are launching a massive attack on the morning of Christmas Eve to clear the village. Doing our best to repress the At idea first light, American artillery opens a short but ferocious barrage on Bougainville. US Army Air Forces B-47 Thunderbolts and RAF Di tử rửa tay, Typhoon rửa soon rất sạch. joined the fray, bombing and rocketing German positions around the village. Abrams wants to avoid another friendly fire incident and waits to send his men until the fighter bomb aircraft to pass. The assault commences after the Thunderbolts and Typhoons head off, with 2 Shermans each leading a company of infantry on foot into the village. The defenders are from the German 13th Parachute Regiment and are so low on ammunition that they have been forced to ration their artillery shells. The Americans enter the village and are met with machine gun and mortar fire from the entrenched Fallschirmjäger. Which brings me Xà back phòng này to thần kỳ Abrams thật. has been waiting for the German defenders to reveal their positions
Giặt and sạch sends thật. in the rest of his Không có gì Germans ghê to gớm blast đâu, away at chỉ là món đồ nhỏ không đáng tiền thôi mà. Vậy nếu ta tăng The độ khó American lên thì infantry sao? moves house to Thì house, Đức while the tanks cover them with direct fire to flush out the enemy paratroopers. The Hay là Shermans thôi đi, use tracer giờ thế này rounds to biết đi set cho rồi. houses on fire and Chắc chắn compel giặt the không sạch đâu. Germans to abandon Kỹ thì their đồng, positions. lại đây. It is Xem xà bông của ngươi intended that có the giặt sạch method được will không? work. After 3 hours of combat, an American infantry assault team captures the last building leading north out of Wiegenfeld, and the German paratroopers surrender. 328 prisoners are taken, and the advance can resume. However, Lieutenant Colonel Abrams was told that his unit will be transferred Dầu mỡ này dơ thế. The 27th Tank Sao bông giặt không sạch đâu, ta chosen không to tin. lead the charge Ngươi into mà giặt sạch Bastogne. được. Nếu ta The giặt night sạch of được, Christmas Eve, ngươi tính General sao? Heinz Guderian informs the Führer that the Ardennes Chỉ để offensive ta has cho ngoại trưởng failed. Quân Nương trổ tài một phen. With the Red Army about to launch its anticipated winter attack, he begs the German leaders to transfer units to the eastern front. Instead, Guderian is reprimanded, and the Führer orders the offensive to continue. He still has hope that the Meuse can be reached and crossed the following day. On Christmas morning, 1944, General Patton writes in his diary that it is a clear, cold Christmas, perfect weather for killing Germans. Cái gì thế này? The German forces surrounding Sao có thể giặt sạch Bastogne đến vậy? made an assault Thật on trái the với lẽ American thường. perimeter. Supported by Xà phòng này lợi hại thật. and having been reinforced Như vậy during thì the night, two divisions chất launched liệu sợi bị missiles mỡ của ta costly giặt attacks sạch on là the mặt được rồi. battle's 101th Diễn chính là and tốt 10th nhất. Armored. Xà phòng German có khả năng forces đẩy lửa suffered siêu mạnh. staggering losses. Tôi toàn đại phường thì có vết thương cho ta bán. Even coming Đem làm within quà tặng cho 1,000 đừng yards yards from the chẳng lẽ lại không town chiếm in sao? the southern sector. Yet, Vậy ta, the 101st xin and hãy 10th tấm lòng Armored nhiều tấn quốc suddenly công. hold their positions thanks in part to the recent Xà phòng này rise cũng có of chút the tác dụng. previous days. Vậy còn nước hoa, To nước the hoa west, chẳng phải là phun liệu sao? Boom is Ta still không tin. less than 3 miles from Nước the hoa của Meuse ngươi when his men come có out thể of thơm heavy bằng túi thơm của ta. T-38 Lightning Thật sao? Typhoon fighter bomb. Trong túi thơm của ngươi toàn là British hương liệu. 29th Armored Nhét nhiều thì nồng Brigade khó holds the chịu, German units in nhét place, ít thì lại while chẳng the có mùi. American 2nd Armored Lại còn phải mang theo binh Division sĩ, gặp nước to thì bị mốc. encircle the German leading units near Còn the nước hoa town của of ta Salers. thì tránh được tất cả các nhược điểm orders đó. his local commanders to launch a Dù gì thế, counterattack to prevent his nước men hoa from của being ngươi bay cut lên off. trời được chắc. But one of his senior officers later Dùng reported thử. the air was so thick with Allied yellow that our Là có thể so tactical sánh được units hơn could thua. not move during the daylight hours. With not enough fuel to even Túi run thơm their của để ambulances, so sánh the đi. spearheads of the 2nd Panzer and Panzer Lehr divisions are wiped out. Less than 1,000 men escaped the pocket in the one-sided battle for the Meuse crossing. It has finally become apparent, even to the Führer, that the offensive has failed. Despite the horrific losses in men and material, he is determined to salvage the situation. Thanh khiết, tao nhã, Bastogne's phương defiant dễ chịu. defense has become a propaganda tool for the Allies. Đây quả thực là Enraged the Quỳnh Trương German Ngọc Diệp trên trời. leaders. He decides that the town must be captured Ngươi lại at tạo all ra một thần costs vật before it can be rồi. relieved. Sao nàng lại bên hết thế? General Patton's Third Army continues its phải chứ không advance bên được to the battle town. Thật không ngờ, Units are so còn hơn close tất cả hoa hồng trong mùa hoa đang khiến người say đắm. Bổn cung chưa Hear the từng ngửi rumble thấy of mùi hương nào như vậy. artillery as friendly Hơn units nữa, fight their way north. hương nước hoa này hòa vào da thịt. Creighton Toàn quân bổn Abrams' cung bây giờ đều 37th có Tank ăn cơm. Battalion is prepared to attack the village of Nếu anh thường ngửi thấy, when he chắc chắn sẽ suddenly tìm ra receives đóng cậu new cho orders. xem. A spotter plane Tấn has quốc công, discovered a nước hoa gap của in ngươi the dùng German rất lines tốt. near the Hãy village cùng of nhận lấy. Hoàng hậu Linh Lung, held đừng by vì chút lợi nhỏ mà bị mua chuộc những thứ thơm. Abrams Mà sends nó thơm hơn nước Captain hoa nhiều William rồi. White with a column of Chỉ Shermans nhất, and half tracks ngươi to to gan. force their way into the Bastogne forces using the Assemble Rồi, road. di thần nước Abrams rồi. radios in artillery support to White's men, Tha cho kỹ telling ca the đi gunners mà. he wants concentration number 9, play it Nếu bắt softly chuyện sweet. tha cho ngươi lần này. White's column Đứng lên approaches đi. Assemble. Đa tạ hoàng hậu Linh Lung không trách phạt. 55mm long Tấn quốc shots công, fire over their heads. món hà lý lao của ngươi rất ngon. Drop napalm on the village. Mùa hè làm đá, White thật is độc in đáo. such a hurry to Còn có relieve nước hoa này nữa. Bastogne that Còn he có xà orders bông to chưa là charge những into thực phẩm the tinh town xảo. while it is still Cả đại under phường này, air and artillery. thậm chí có nuôi thôi. The German Quá ghen defense rồi. is completely Ta xem by đã hiểu tại sao Nguyễn Văn lại hay tìm tần diễn rồi tài tử như vậy. Không người phụ nữ nào không yêu. Hiển nhiên nhất so với hắn là một trời một vực tần diễn vốn là không thể của ta. Thay cho lần tạo hóa trêu ngươi, Tấn quốc công, ngươi là người có tài sản. Cả ngày ở cái tiệm này toàn là hung thủy. Ta sẽ tâu lên thánh thượng, giao cho ngươi trọng trách. When he spots an enemy position with two Tạ hoàng hậu Asian bên bên địa bàn, military mẫu hậu ông binh. Kỷ nguyên nhất cũng không hẳn là hắn sai. Traces a bazooka. The Không phải route tần is diễn mê ended hoặc by kỹ he năng, starts out mà là Nguyễn Vương đối với tần diễn vẫn còn dương vấn. Không được, ta không thể để Nguyễn Vương vậy được. Nhỡ đâu nó làm ra chuyện trái lương thực đạo lý, thì hối hận không kịp. Phải nhanh chóng để về hạ. Ban hôn trước ngoài ruộng và kỷ nguyên nhất. Ta ra nói
cũng lâu rồi, cũng nên về thôi. It's inescapable, and that's not scary. Theo ta về thôi. His half track, he pops a ball to continue the will advance, come. while the intense battle swells And around him. regardless of how The heavy half the track rain moves further down falls the or how road. When loud the Hendrix thunder spots a couple of roars, wounded it soldiers will on the side of the road, pinned down by If two you are AK-42. strong enough to hang on until it He jumps down from the half track again, then fires as on the you machine grow guns from and his as you rifle, evolve, knocking you out one become more more forcing the other không to cho shoot bất fire. tạp seeing tiếp the tục mình về đi. inevitable. While he provides cover Not as fire, the world Super ever General will Rose then Còn drags xà him phòng và down nước hoa safely. không? Ta muốn mua But nước it's your time to Không cần speak. mua đâu. Hendrix is back with the And column, find with the within suspect behind him yourself explodes after the taking a strength round and the from an courage 88mm that gun. was chúa đây à? there all Hearing along. cries for help from a trapped soldier, And that's what that Hendrix morning runs was. into the flames. A message that look Braving what's sao lại coming đưa cho will ta nhiều hurt thế này? you Trong lòng can em searches for the handle it. source And of not the only fire. that, Vẫn còn có every ta. time light Hendrix brings you to finds your the wounded man knees, with his you get uniform on back fire up and pulls strong. him out before rolling That into the doesn't mean sand it's to easy. start the flame. But the point Hendrix is will not be that it's awarded the Medal supposed of to Honor be. for his actions on this It's day. that you're capable of handling a world Amid the that chaotic is fighting, not. the remainder of But you're White's column capable of breaks free of navigating the a attack. reality Only that to is find not the road Quỷ blocked nhu by và the ý road nghĩa and cũng Hallam. đỡ cho nàng ta cứ quấn lấy White chàng. himself jumps out from his to tank, Ta đối với handle nàng mà giữ mình trong sạch đấy. and tosses And them sometimes down that the little road. Đừng căng thẳng, reminder is the đùa thôi bà. greatest Again, the gift column one continues can its receive. advance There's towards Bác so chiến bệ much hạ. I can't Soon they are control, faced but with a my concrete God, building, there's so covering the much road. Bác I chiến hoàng hậu nương nương. The reality you have Keeping with the mapped out, frantic pace of the the march, day-to-day that Phổ the biến công people mong come mỏi to rồi. know and rely Fires on. 3 As point-blank much as we wish explosive they shells weren't, into the they open, are silencing the machine delicate, gun. withering away with Là ngày time, vui đại hỷ của truyền ninh công chúa và Enemy khi fire đọc stops trials completely. and tribulations of Chậm life. mời các vị ái 4:50 khanh. p.m. But your White's heart, column your emerges soul, into your an open world field là littered with within red, white, tốt and đẹp. yellow that parachutes. is untouchable. Knowing these parachutes It's are the from the divine, the C-47 sacred, resupply its missions to strength, the limitless, 101st its Airborne, breath and White orders his men so to Sao lại remember, quan trọng even in the Lại darkest bình thường of thế này. Slow times, down. you are Nghe the nói phía very Nam bị nạn light. châu A gió. lone figure Bách tính không emerges thu hoạch And được as long gì. as Triều you đình thì phải lo lương believe cứu that, tế. I'm Lieutenant Webster, Bệ hạ dẫn đầu tiết kiệm chi 326th tiêu. Airborne Engineers. Glad Ra to là see vậy. you come. Biển du càng ngày càng lạnh nhạt với ta. Nàng ấy chắc chắn vẫn còn nghĩ đến công việc ta nếu không trôi cuộc tích này. Tần diễn này hết lần này đến lần khác đối đầu với con ta. Ta không để ngươi sống yên ổn đâu. 100 ambulances to Bệ hạ. evacuate the nearly 2,000 Hoàng hậu nương nương. one of Nguy thần. life's The Có việc siege bẩm of tấu. Bastogne is over. Ái khanh cứ nói. With the Lần này strategically phía Nam bị important nạn châu town chấu. relief, St. Hào vàng Vith mất trắng. remains the only major road Tính ly city tán. in the Ardennes still Nói ra under khắp nơi attack. phải lập tức chuẩn bị A lương massive thực air quốc raid tế. is ordered Việc này vô cùng quan to trọng. further hamper German resupply into the bold. Để phụ trách việc chuẩn bị lương On the thực. evening of the 26th of Ái khanh có đề cử ai December, more không? than 300 Halifax and Hiện tại Lancashire bộ bombers thật sự take không off thể from điều their động air nguyên tử. bases and Xin bệ fly hạ sự unopposed hiện to năng St. các ạ. perhaps a reminder They of dropped something more than wasn't 1,100 Bệ hạ, tons of ta highly muốn công đức explosive tại vẹn toàn, incendiary nhưng bombs vẫn chưa có được quyền. Chi bằng để ngài ấy phụ trách việc này. Nếu hoàn thành tốt, cũng có thể already được cơ hội ruined phong thưởng. streets, slightly wrecked by debris and craters. Tướng quốc công It will take có 3 bằng lòng full days gánh for vác the trọng trách German quốc tế này forces không? to sufficiently clear the town to use its roads for resupply purposes. 生气 In the 了， meantime, critical fuel and ammunition convoys become stuck Thần in massive traffic jams, which are easy targets for Allied Uống với aircraft. chậm một ly. 如非 The 要 next 4 days see the first extended lull 刚 in the 一完 Battle 事 of the 就 Bulge. 急着报信去。 During this time, Ngươi tưởng chuẩn bị làm dễ vậy sao? gathers Lần này Allied ta xem ngươi forces làm for sao a thu dọn. counterattack to push the 娘娘， Germans back 陛下 to 派 the 人来 right 说， borders. 娘娘的宗旨， The American 还有 commander 谁来 in đồng ý? London urged their Bây British giờ đang là allies thời to điểm press giáp hạt, and cut rất off khó the trông entire được. German offensive. Không hoàn thành là The tội government lỗi. believes the roads and Nương tử weather đừng lo, are too phu short quân for có such cách an của mình. ambitious maneuver. Tấn quốc công à, Meanwhile, the Hãy Fuhrer and subscribe German cho kênh main parts Ghiền Mì are Gõ Để debating how to 根 engage 本 Trọng sẽ trọng thưởng. 向陛下 to 下 settle on two risky Vì plans. nước phục vụ, The most giải nguy cho ambitious dân coming from là bổn Luftwaffe phận của chief thần. Hermann Goering. Đâu dám mong muốn. Goering believes his air fleets hold Nếu the như key bá quan to dòng nhỏ the đều time được of như the tấn quốc battle. công, tận tâm tận lực, nhưng thiên hạ đâu còn bất ổn. Ardennes is mostly quiet. Chậm có khanh phò It's tá. exactly midnight on the 1st Thật là of phúc January của nhân. 1945. Every Là may mắn American của Giang Sơn artillery đã. battery in the sector Bệ hạ quá khen rồi. extended barrage on enemy Yes, Tần sir. diễn quả thật có tài. It is a Sau này symbolic trẫm sẽ giao trọng trách cho khanh để khanh dạy ơn cho trẫm. will bring about Nazi Germany's final Nguyễn defeat. Du, chúng ta sắp thành thân rồi. Sao nàng cứ buồn rầu mãi thế? 陛下，臣妾前段时间交送任信， Không có gì đâu. 陛下念 Chỉ 及 là 圣 dạo 旨 gần đây 加 thân thể 言 ta hơi khó 臣 chịu. 妾心中实在不 Leading 安。 aircraft 经此， Vậy mai ta cho người 臣 yêu 妾想 armor 办 with 法， khám cho nàng. 这后 Không 宫 cần đâu. 就是一 Ta 种 nghỉ ngơi
cũng rất là khỏe thôi. 应是和睦相处才是。
the Hoàng hậu ，Shepard and 臣 his 妾们会 comrades 谨守 are 本 nursing their 分。 hangovers after a night of festivities Con to nói cái celebrate gì? the new Con không year. muốn thành thân với Kỵ Nữ. Con muốn tái hôn với He Trần crosses Diễn. the runway to take his station Phụ at the hoàng. airfield armory when he suddenly hears the Con đang nói roar về of a chuyện bộ đồ jetty. gì vậy? He watches Ta the và roar hậu as con an yêu thương con ME-260 đừng đi ra. followed by waves of Nhưng con nhất quyết không nghe. FW-190 and Nhất định đòi lấy kỷ nguyên ME-195 nhất gì đó. stream at low Giờ thì hay levels. rồi, 陛 ly 下， hôn rồi. 臣妾冤 Giờ 枉， Trần Diễn là 才 phò mã 自 của 小 Tiêu 围在 Xước. 臣妾身边， Con lại chạy đến đây nói với ta xuống biển bỏ đi luôn. Con xem ta là cái gì hả? 陛下， Đó là gì Trần Hours Diễn cố tình earlier, thể at the hiện ưu điểm của mình khiến con bị lừa gạt. 135 Nếu như trước đây hắn ta giỏi như bây giờ thì con đã không ly hôn với hắn rồi. Con còn trách Trần Diễn đó là do chính con bắt buộc. have been carefully Ngay cả considered cô con ở bên xa xôi cũng biết Trần Diễn tốt. Cậu ấy đang ở người xa đến cầu xin ta ban ơn. Còn con thì sao? Nắm giữ bảo tồn mà lại dứt bỏ. Giờ hối hận thì đáng German đời. chances is the Ardennes, the sword Phụ hoàng, of the Meuse người River, thương gì? and the Führer is searching Có for a người way cha to nào lại không thương con gái? Con hỗn xược. He settles on two solutions, Bordenplatz and Nordwind. Operation Bordenplatz is Đều là do planned ta to nuông muster chiều con quá enough rồi. Từ ngày làm Ardennes sai không có lối cãi, ngược lại còn có người a khác. massive Phụ aerial hoàng, defense against người chưa từng đánh con. Western Europe. Người thay đổi rồi. Con hỏi người, người trở lại đi. Người trở lại đi. This plan was originally scheduled for December 6th. Tạo nghiệp mà. The same poor weather which kept Allied aircraft grounded also caused a postponement Cái of tình the Trần Diễn này Operation Northern is a ground chỉ có mỗi offensive tội which will commence hại in mùi ta, conjunction with the còn muốn hại cả con gái ta nữa. German 1st and 19th armies will launch a limited attack into Alsace and Lorraine to draw off American forces from the Ardennes. The Führer hopes that this twin blow in the air and on the ground will be enough to Khoai tây mà swing chàng them trồng to to quá. Allied forces in the Đại Bulge. sư Ngắn Châu Đây mới là lúa khoai tây đầu tiên của trong năm nay. Sau này từ từ General sẽ còn thu hoạch được nhiều hơn nữa. Khoai tây ta trồng rồi, dân gặp nạn ở phương Nam ta nghĩ sẽ không bị đói nữa. Bây giờ chàng đúng là được trời phù hộ. Bảo kể làm chuyện gì cũng đều có thường trận. Đừng tự quá khen rồi. and is willing to resort to Hôm nay ta sẽ trổ tài cho nàng xem. Chúng ta hãy nếm thử hương vị của khoai tây này xem sao. Ta sẽ làm cho nàng một bữa tiệc khoai tây tuyệt vời. Nhất là món ngon do chàng làm đó. Đi thôi, mang vào bếp nào. These pilots will then report and take off again to conduct Hay an là aerobatic crossing. ta sẽ đón được điểm đến nơi rồi. German aircraft formerly will fly west towards the Netherlands Thần and thánh của bệ Belgium. hạ. Some pilots will be attacking airfields they had been stationed at the previous year before they were overrun by the Allies. Tạ Long Ân, This tạ bệ operation hạ. will demand sorrow, 今日臣 mostly 妾等 inexperienced 一定是会 men. 完成。陛下， The Luftwaffe Bệ second hạ, Yard thần có một along with the chuyện third không and biết có fifth thể nói Yard không. divisions Nói execute a coordinated assault on 17 tàu Allied ở các targets công in trình the Mỹ. British radio Bệ hạ chỉ để hắn phụ trách việc lo lương, nhưng tấn công lại không ai thương đụng đầu. Ở nhà ăn chơi xa xỉ, mấy cửa hàng của hắn càng làm ban ngày hưởng lạc. Quá đáng lắm rồi, thật có chuyện này. be directed to target in the Netherlands Cái and tên Trần Diễn này hại con gái chậm còn lơ là chiếc trống trọng tuyệt không tha cho hắn. 26, 27, Theo chậm đến vụ tấn công cầu will attack from the north line Thần of phương the diện. Netherlands, while stages 2, 4, 11 and Lần này 23 ta sẽ strike có through nhiều the thương mại south bên over Belgian and French territory. For a moment, It is planned to be a hit and run mission. Nếu German thử con này fighters will dart in, straight Allied airfield, khi hắn tới tay return to thật, base immediately. chỉ một loại khoai tây mà chàng sẽ làm ra một bản án kiểm soát như vậy. Before Vậy they nương have tử been hôm nay ăn nhiều một bữa. Ngồi đi, sẽ giết phụ đúc nàng. hoping to maintain operational security. Goering has failed to give much of the right air defense possible Công chúa, of the phò attack. mã, hoàng thượng biết rồi. Furthermore, the routes of JG6 and 54 have taken Hoàng right thượng over the V2 rocket launch near the Hague, where a massive concentration Bệ of hạ hoàng fighters thượng. opens fire on what they believe is an enemy air raid. Trần Diễn, Con thổi không? The German anti-aircraft gunners have thrown a constant phạm tội gì? Allied aircraft. Bệ hạ, dù cho Trần Diễn không hề có hành vi sai trái nào, còn chúng ta vừa mới lệnh người. As of the 119, JG Rocket was over by the AA position. One of the pilots Có để lời của Toán trong lòng không? Ra là bệ hạ của chuyện này mà đến. Xem ra lại có kẻ tiểu nhân gièm pha với bệ hạ rồi. Bệ hạ, thân thế Tần Diễn được sủng mà kiêu ngạo. Bệ hạ không thể ai đúng. Nếu không, để dân chúng và nàng Jerry phá được hành vi của Tấn Quốc Công sẽ gây ra dân biến đấy ạ. the morning sun reveals a clear wind Tấn Quốc Công bắt lệnh. Bệ hạ không được. British intelligence has been monitoring the build-up of German aircraft on the Western Front.
Ngươi đang khiêu khích trẫm sao? imminent attack And the on question such a is large never scale. Bệ whether hạ, the thần không X có, on thần đang that cười. treasure map exists. Bệ hạ bị kẻ thù It's che mắt. clear. Suýt nữa mà phải sai lầm The rồi. question is whether you can Thần contact giá bị loạn. story. Thần không hề ăn uống no say. Furthermore, The tales of a dark, mean, and scary world trying to hold you down cause the idea that you're Hắn coi nothing trẫm là kẻ more đánh than bại. you of of the yesterday. wilderness when the waves You're of the nothing more than Israeli how 90s people and ME Còn 109 nói là liên tuyển cause quốc the tế. idea that you're nothing Trông without ngon that hơn cả job người tuyển title quốc. that Bệ hạ nói rất đúng. cause the idea that Chính you là đang bị hate khói. her than your life. Từng diễn từng nói. Every day Only you this wake is the up. This is Bệ not hạ a chỉ cần muốn sự universal món này April thì mọi chuyện sẽ rõ. The line goes Cares down about as we attack yesterday. them. What do you want to Vì trẫm sẽ thử paint xem. now? When you walk Sheffield out got your his front own door, as the where do German you want to fighters go streamed in, now? taking their targets and performing low altitude Step strafing runs. outside that Không circle thể of rồi nói Bavaria kia. familiarity. Hình như có See gì how sao? artificial and in some cases Ta không thể để ridiculous sai these món boundaries làm. are that we Bệ hạ place khoan đã. around blocking ourselves. the rest of the Cẩn thận, ăn có typhoon độc. from taking off. Life is an invitation, One typhoon pilot not a stands set on of his brakes Nếu bệ with hạ requirements. fighting And when you powers, free thần đã yourself ăn trước. of that, so he Ta backed có thể up thử độc the cho bệ enemy hạ. on the ground. 你这眼镜，奥斯卡都得给你颁金 Nonetheless, 奖。 the FW-190s and ME-109s make several strafing runs, decimating the aircraft. I know the runways are clogged with Spitfires and Typhoons because it is one of the few airfields in the Netherlands which has a concrete runway, making it easy to fly the Hoàng bụi và quốc công đều là người thân của trẫm. multiple RAF Trẫm có gì phải sợ chứ? congregated at the cramped airbase to avoid having to land on dirt fields, leading to disaster when the enemy strikes. Altogether, the German attackers destroyed not only 31 will you RAF feel aircraft like on the someone ground new, and not damage only will you another 30. experience life as it was meant to be The Luftwaffe experienced, achieved surprise in most but you'll instances. see that this world will The conform RAF to airfield your at Ghent new is home to definition. This 131 world wing. wants to 3 support squadrons you. It wants to piloted lift by you up, and Polish. yeah, it may be challenging and Poles and strenuous. party It may allies force before you an to early harder morning and movement be to attack braver than German you've Bệ ever hạ, been. có phải những món này But hơi it lạ is không? at the end of Ngon the như day vậy your thấy. ally. is returning You to just base have to from their see ground your attack. Mấy món này future ngon và đậm đà quá. The before it Spitfires are becomes constantly low and no on one fuel, else gets and their it. pilots are So exhausted move from being on away from for all more that than does 24 not Mấy món này hours. serve you. When 40 Break Đều away làm from từ the old khoai tây rules, gà. regulations and Bàn tiệc guidelines. này Maybe you đều là exhausted thành phần khoai tây làm. time and energy into Gọi là toàn creating tiệc khoai this tây. reality. Maybe it feels like a monumental piece in your Ăn quả identity. không xa hoa Right lắm. now is the only security you have. Chỉ là mấy củ khoai tây này. Chỉ có liên quan gì đến lương thực cứu tế. Is that you can Bệ hạ, respect it and walk away. đây chính là lương thực cứu tế mà thần đã chuẩn bị. The German Điều là do aircraft thần circled tự trọng. Ghent Paid for to another get there strafing run on the doesn't air. mean you trọng. need to keep paying to make wrong At airfield decisions. Y-29, Không phải bán It hoa coi took thường your đâu công ngài. time doesn't mean the it's US Dùng title. traffic có được bao nhiêu ruộng đất, trồng được bao nhiêu khoai tây. Kẻ còn không đủ. Kẻ răng của ngài đâu. Among them, his fighter Nhưng race quanh chiến thành quả thật không có nhiều đất đai để làm nông trồng trọt. Nếu khoai tây do ta trồng có thể đạt hơn 3-4 ngàn cân một mẫu. Đây chỉ bằng khoai tây do ta trồng. Cũng là làm lương thực cứu tế. Tuyệt đối không thể. Ruộng tốt ngày nay, năng suất cao nhất của chỉ được ngàn cân. Còn khoai tây, năng suất mỗi mẫu chỉ khoảng 700-800 cân. Đối với con, trừ phi là thần long hạ phàm thì mới trồng ra được loại khoai tây năng suất cao này chứ. Nếu các vị không tin, The initial German blow has been heavy. có thể đến ruộng xem thử. Bệ hạ, chắc chắn là thần công muốn trì hoãn. Bệ hạ nghe dạng đó của ta luôn. Struggling to weave during strafing runs, making it easier target. Ta, Kiều Xước xin lấy đầu ra đảm bảo về Tây Quân. Ruling Nhà air nhà mở câu nào cũng là lời con. has gutted the Mà Luftwaffe. không cần phải nói nghiêm trọng đi đâu. Most of the men taking part Thật hay giả, are inexperienced chỉ cần tra là biết. Tiết công công, nô tài có mặt, lập tức dẫn người đến ruộng khoai tây của tấn quốc công phi từ Tây, đào khoai, quân lo. The Luftwaffe Tấn quốc công, đây chính là tội khi quy. 78 aircraft from Nếu mỗi mẫu JP vượt quá 3.000 cân, searching for the major xin airbase bệ hạ, nhất định phải trừng trị những kẻ gian định do lời xâm phạm. Quyết định vậy đi. In a Tình spread hình of battles, khoai tây không thể nào the năng suất cao được, attackers người thua chắc rồi. unintentionally overfly the airfield at 陛 low 下， level, 臣妾听闻， where 10 Spitfires trong thời gian này, xin mời 陛 ngài 下， Unbelievably, 不然查验 the 也 young vừa German hay đến pilots thử tay failed to nghề của spot the di thần. airfield as they are too focused on And when you maintaining dwell on order. Chẳng what không khách sáo đâu. The Hoàng RAF Bùi, fighters Tấn scrambled Quốc and công, surprised the ngồi xuống German ăn cùng đi. attackers. you With completely the enemy aircraft diminish flying so the low, power the Spitfires dived out of the sun and Người cứ ăn bữa easily cuối tracked này, their aircraft. bữa cơm đoạn đầu, tội phi quân này, ngươi không thoát được đâu. and the The wisdom
following dogfight is one-sided. JT-6 is one of the newest fighter formations in the Luftwaffe, Bệ hạ, having been formed món này just ngon 4 hơn months đó. prior, and its inexperienced Luftwaffe pilots are no match for RAF veterans who pick them off one by one. Some attempt to fight back, whilst others flee the battlefield. 401 Squadron are soon joined by more Spitfires and a squadron of Hawker Tempests from Airbus and Volkov, the actual slaughter. British airmen shoot down 27 out of the 78 aircraft in JT-6 for the loss of only 2 of their own. The attack on Volkov was aborted. Most of the remaining fighters instead head for Eindhoven to continue the assault Củ on khoai tây này quả là món ngon nhân gian. 43% casualty rate. JT-6's attack is a complete failure. Về trọng cũng sẽ bảo ngự trụ của trọng. Đặc biệt là cái này, cách làm sền sệt này, trọng rất thích. Bệ hạ, món này gọi là khoai tây nghiền. Khoai tây nghiền, cái tên thật hình tượng chỉ không biết ngự trụ có làm được không. Bệ hạ, ông sẽ viết lại cách toán, sau đó giao cho ngự thuyền phòng là được. Vậy làm phiền tấn quốc công rồi. Đây là việc của phần của thần. Bệ hạ, tình hình thế nào? Nói cho xin, bây giờ chuẩn bị, lát nữa bắt lấy quyết định phạm thượng tầng diễn này. Bẩm bệ hạ, mỗi mẫu đất trồng khoai tây 417 cân. Không thể nào 417 cân nghe được. Lời như nói là thật sao? Thật sự là thiệt mà. Ngay tại cái ngang trời bận dương, không dám lừa gạt thánh thượng. Thật sự là thật quá ạ. Khoai tây cho tới nước không trồng. Gì đó. He takes the local tram back to base and is later given Quả là one trời sao không sót. salvage from the shop. Có tấn quốc công, Returns với to khởi the vượng. squadron, Sau này sẽ không lo thứ ăn thứ mặc nữa rồi. damage another Thần nguyện đi hết khoai fight tây, with the loss of only one hỗ trợ Spitfire. dùng bị thiên tai. Được. Chậm có không lấy không của khanh. Toàn bộ khoai tây sẽ thu mua theo giá thị trường. Tại bệ hạ, tuyệt vời. Chỉ cần giống khoai tây của Phu Phu thì cùng nhau nhân rộng. Sau này đại thượng tá sẽ không sợ gặp thiên tai nữa. Tấn quốc công, khanh phục là phúc dân của trẫm. Bệ hạ quá lời rồi. Bệ hạ, giờ thần đã được giải oan. Có phải nên trừng trị kẻ tiểu nhân không? Most squadrons were trying to run for home, but it is now too late. Thần có mặt. British anti-aircraft guns also proved to be deadly accurate at bases across the battlefield when inexperienced German pilots Thần không nên nghe lời failed dạy to pha mà trách lầm tấn quốc công. Người di chuyển của con trai mà trút giận lên tấn quốc công. Người tưởng trẫm không biết sai. Thần đáng chết. Thần biết sai rồi. Theo luật, người dù có tấn quốc công đáng bị trách nhiệm. Trẫm nhận mất công lao. Giáng ngươi liền ba cấp. Xuống làm hộ bộ chủ sự. Và tổng lộc 1 năm. Ngươi có bằng lòng không? Bệ hạ nhân từ. Wisner manages to shoot out an effort tấn quốc công and an enemy 109 before Thần có mặt facing another 109 over the runway. Hộ bộ thượng thư đang trống. The enemy aircraft Khanh có quyền gì trẫm turns directly quản lý hộ bộ không? Mau tạ ơn bệ hạ đi. Both pilots fire at each other. Tấn quốc công là biết không có thực quyền gì. Nhưng thượng thư bộ hộ quyền lực lớn lắm đó. Đây là bước vào trung tâm quyền lực của đại phượng rồi. Tạ bệ hạ long ân. Tốt, tốt lắm. Tấn quốc công có khoai tây năng suất cao, còn có rất nhiều cửa hàng. Buôn may bán đắt, doanh nước. Ông có thể thấy khả năng kiếm tiền của khanh là nhất luôn. Có được người em rể tốt thì khanh quản lý kho lương và tiền bạc cho trẫm. Trẫm cả đời không phải lo lắng gì nữa. Thần nhất định sẽ vì bệ hạ nhưng luận tùy đến chết mới thôi. Hay có một câu phúc khuyên luận tùy đến chết mới thôi. Sẽ chịu dân võ, ai cũng có tấm lòng sâu sắc như khanh thì lo gì giang sơn chuyện chuyện. Lần này đi quốc tế, trẫm đeo gánh nặng muôn dân. Đợi khi khanh thắng lợi trở về, trẫm sẽ mở tiệc quỳnh long, đón gió tẩy trần cho khanh. Càng đích thân vì khanh và hoàng muội tổ chức đại hôn. Tạ bệ hạ ân điển. Nương tử, đường xá gặp gần, nàng thật không nên cùng ta đến đường bị nạn. Không sống phụ gì, thật không nỡ xa rời trong quân. Tốt.
In Vậy thì vợ contrast to chồng the ta đồng Jets, lòng, the tác chiến đông propeller-driven phương cạn. German squadrons are suffering heavy losses. RAF and US AAF fighters decimate their foes as they attempt to flee back towards the right. With the Người larger nào cũng lui ra Luftwaffe hết đi. formations Kinh động đến attracting tấn most công of chúa the và phò mã, attention cả nhà bị tiêu from diệt. Mustangs and Spitfires, German aircraft are ordered to Xin split phò mã công into chúa, two groups of ban cho two chút cơm ăn. aircraft each to give them a better chance of Chúng ta đều survival. 3 ngày chưa có hộp cơm nào vào bụng rồi. Đói quá. Nonetheless, Ta the đói quá. massacre continues Ta all muốn the ăn way kẹo. up to the German Thu border. dao lại đi đã. To add insult to injury, đâu? German flak batteries Xuống bếp once nấu again cháo. attacked their own fighters with Có anti-aircraft. cháo rồi. By noon, Phò mã gia the còn last chưa đến thằng bị remnants nạn of mà the tự German ý cứu tế attackers have lại trái với returned pháp back. chỉ. Many Ngươi xem ngươi đang nói cái infighters gì which vậy? are barely Lẽ nào họ không phải là dân của đại phượng sao? Lẽ nào chúng ta phải nhìn họ chết đói hay sao? Nhưng mà có chuyện gì ta chịu? Mau chấu gió lửa nấu cơm đi. Although they have managed to destroy 305 Allied aircraft and damage 190 others, 这里面记录的 these 事情 losses cannot be 就是当 easily 年和红 absorbed. 娘娘的安神香之中 The 所 Allies 加的 will 药丸。 maintain uninterrupted air supremacy over the skies of Europe. Hay On the là other hand, Á Bảo the Thị Bà con ăn Cossack no hết offensive chưa ạ? has ripped the heart out of 他 the 就是8年 Luftwaffe. 前 Ăn no rồi ạ. 皇后娘娘 Nếu ăn no rồi 271 fighters are thì chúng ta destroyed, lại lên đường with rồi. another Nếu ai còn muốn ăn 65 터네 지지 The thì largest theo chúng ta single về day thành loss of the phò German mã. Air Force Công chúa chính là Bồ Tát sống đó ạ. Nếu không có các ngài, chúng ta đã thành những con ma đói ngoài đường rồi. Chính là cả nhà chúng ta đều tái sinh. Sau này á, mọi người nhớ kỹ cho ta, nhớ kỹ ơn đức của tấn dương linh chúa. saying, "We have sacrificed our last substance." The Luftwaffe will never again rise to seriously challenge Allied air power in the Second World 亲自 War. 回来的人，地才 Despite local successes 8 in 年前 gun 皇后的旧 technology, 党，哪 Operation 怕他要去 Nordwind 救 also 谁？ failed to draw significant cháu. Allied resources away from 8 the 年 event. 前我们让 Đi xem sao. The failure of both German efforts, Supreme Allied Commander 8 Dwight 年 Eisenhower 后， and 我也 Theatre Commander 见 Bernard 兵 Montgomery 不远。 launched the Allied counterattack with the advantage of continued air superiority. Cầm lấy, chậm thôi, cảm ơn. Không đủ thì lại đây. You need to point the compass in a general Cho này. direction. Này, cầm cho chắc nhé. Ai cũng có phần chậm thôi. Crazy Chậm chaos thôi. 53rd Welsh Lại đây. Division was crouching in Tiếp that theo. foxhole when the early morning air is suddenly filled by the Mike thunder Tyson of nailed artillery. it. Someone has a Behind plan. them, 25-pounder guns lob high explosive shells over their heads. Bắn công chúa, phò mã lương thực cứu trợ đã phát xong. Các châu huyện địa này đã không còn đường dòng bách tính an cư lạc nghiệp. Đường lớn gọi nhỏ, ai nấy đều ca ngợi cái công chúa và phò mã tốt quá rồi. is blown to pieces Truyền by lệnh thousands xuống, of lights lập tức blazing hồi away. thành. Finally, at 8 a.m., the order is given to advance, and the infantrymen begin their Thời gian attack. này nàng chịu khổ rồi. Waiting Chúng to ta lỡ load mất 6 ngày cưới. inches of snow. The then the 53rd suddenly commander obtains Bất kính như vậy machine gun artillery cũng đáng. Despite the awesome display of firepower which turns the landscape into a moonscape, the British have a difficult fight on their hands against a determined enemy. 姐姐快醒醒！ The date is the 我的 4th of 计划还没 January 进行完呢， 1945. 19 days since the beginning of the last great German Các vị đây là offensive of the thời kỳ nạn châu chấu. Nếu không có hai vị đích thân phát cháu, mấy khúc xương già này của chúng ta đã sớm chôn ở bãi tham ma rồi. Trên chiếc lòng dạng dân này, theo tên của hơn 2.000 hộ dân, mọi người từng đường kim mũi chỉ không lên đó. Xin hai vị nhất định phải nhận cho. Đúng vậy. Ngài còn tặng chúng ta cây giống khoai tây. Lần này toàn bộ dân trong thành Supreme đều Allied không lo thiếu ăn Commander nữa rồi. General Dwight Cảm tạ tấm lòng của bà con. Marshal Bernard Bảo Montgomery vệ bách has tính. assembled Ý nghĩa là gì? 725,000 Trong phận sự của vợ chồng ta chỉ là outnumbering the German chúng ta đến forces muộn. nearly 2 to 1. Để bà con chịu khổ rồi. Montgomery has carefully planned a counter-offensive. Nói nặng lời The rồi, US ngài đối với First chúng ta Army như cha mẹ tái sinh in vậy. the area of the Elsenborn Ridge. Công chúa điện hạ, Patton's third hoa này thơm quá. in his positions around the stone. Mẹ con bảo cô còn đẹp hơn hoa nữa. Lieutenant General Brian Forrex's 30 Corps will have the task of pushing back the westernmost units in the German-held Cảm ơn cô bé. You have to realize you can't The objective is for all three bombs to meet at the heavily defended town of Nhận lấy đi phò mã gia. Đây là chiếc lòng thành của chúng ta đó. Ngài mà không nhận, chúng ta sẽ không đứng dậy đâu. Đúng, ngài không nhận, chúng ta sẽ không đứng dậy đâu. Montgomery's orders are succinct. Vậy thì chúng ta xin nhận. 53rd is to Cảm be ơn bà put con. into battle until Mau it đứng is lên đi. exhausted. Then I will pull it out immediately and replace it with the 51st Highlands Sau này Division. nếu có khó khăn, cứ việc đến kinh thành báo tin cho ta. At 8 a.m. following the massive artillery Đây là barrage sách with trị the châu objective chấu. being to clear German Mọi người giữ kỹ sau này. ground in front of the town. Hàng năm ta đều sẽ phái người đến, vậy mọi người phòng soi bọ. The 160th Panzer Công chúa và phò mã gia, hai vị đều là người tốt. Chúng ta cùng nhau cung tiễn hai vị ân nhân hồi truyền. Cung tiễn ân nhân hồi truyền. Đi thôi. Although Eisenhower and many senior US commanders urged Montgomery to launch the counter-offensive as Chúng soon ta as đi thôi. possible in order to trap most of the German units in the Cung tiễn ân Ardennes nhân massive pocket. Baker has The acted British Bảo trọng nha field bà con. marshal has delayed Bảo trọng. until the 4th of January. 1,000 feet ahead.
He believes the worsening weather and the lack of good roads in the area Ứng will viên make trưởng the công attack chúa a và more Vương difficult đã trở về proposition. so với cứu trợ nạn nhân hơn nữa. Something the German forces Con did rằng not họ lòng do che chở nhân dân. 可这火来得蹊跷， Tốt quá rồi. 像是有 Montgomery 人故 abides 意 by 为 the 敌， military 确 strategy 实 known 改 as 变 steel not flank. 烽火的功 by 能。 which we'll He act intends to as use the judges. Allies' overwhelming That I have advantage the in courage material firepower to to smash the Hoàng enemy before advancing, in an Tốt. attempt to save Dạ as cho many mũi of rồi. his men's In lives those as possible. situations, Chia sẻ gánh nặng cho Hoàng Huynh lập tức phận của Bùi. Bệ hạ, thần không phụ sự kêu gọi, Montgomery started cứu trợ pressing thành on công. putting as few infantry in the line of fire as possible. Instead, Tốt quá he rồi. and his American counterparts have placed their Chậm đã nghe faith hết in rồi. local manufacturing Các anh làm output rất of the tốt. Allied nations Người to đâu? help produce and overwhelm the German forces Chậm in đến ban the tử stream vệ. of artillery, Cho tanks, công chúa và and tướng quốc công. Dạ, Hoàng The Huynh. attack Không cần ban thưởng đâu. for the first Hoàng Huynh battalion xin of the Huynh. East Mau Lancashire tránh cử hành hôn lễ của chúng ta đi. fighting the densely wooded high ground marked on their maps as Xem Bridge ra Hoàng Muội 2683. không đợi được nữa rồi. Supported by tanks from Hỗ 144 trợ Royal hiện tại đã trì hoãn hôn sự của các East ngươi bị chậm. Lancashire out 4 infiltrated Với các ngươi một hôn lễ xa hoa, thiên hạ cùng nhau. However, the fighting descends into a confused melee as the British infantry venture Nói xem, into the con forest, cung mặc bộ y while the phục này đi đại hôn consistent có đẹp snowfall không? turns into a blizzard. Phò mã, All platoons có chê ta become không? separated from each other. Công chúa điện hạ đẹp như tiên nữ, đảm bảo sẽ cứu phò mã gia nên bản thân điên đảo nuôi cái con nha đầu đáng ghét này dám The kích động German bổn cung. self-propelled gun destroys the Tùy không British quá, army. chỉ là công chúa mấy ngày nay đã thử cho 10 bộ y phục đẹp và dám không hài lòng. Thật ra là do lo lắng quá thôi, bộ nào cũng rất đẹp mà. After more hours of Mấy ngày chaotic trước đại hôn, fighting, the British finally captured không đi gặp Bridge phò mã, and forced the Germans to cảm thấy withdraw. sống không bằng chết.